Xin chào, mình là rùa Funny. Trong video này, mình sẽ review một trong những sản phẩm hot nhất của rùa Searching Shop. Đó chính là nồi chiên nhân đa dụng BKMX các bạn nhé. Thực ra thì rùa Happy cũng đã nhờ mình review sản phẩm này từ lâu lắm rồi, nhưng công việc thì lu bu quá nên hôm nay mình mới thực hiện được. Ok, cùng bắt đầu ngay thôi. Trước mắt các bạn là sản phẩm nồi chiên nhân đa dụng BKMX N36 lại điều tốc. Còn ở phía sau này thì đó là các cái sản phẩm, đây là N30 điều tốc này, hay còn gọi là N30 thân cao, N36 một tốc độ, hay còn gọi là N36 thân thấp, N30 thân thấp, và đây là N26 thân thấp. Thì ngày hôm nay cũng nhân dịp các sản phẩm này chuẩn bị lên đường tới tay các khách hàng yêu quý thì mình cũng làm video này để review sản phẩm cho các bạn xem luôn. Ok, có thể nhận thấy ở đây đầu tiên đó chính là dòng chữ N36 ngay phía dưới tên sản phẩm, và ở phía trên cùng như các bạn thấy ở đây là mặt của bộ điều tốc. Đó, thay vì là mặt kính inox có khắc logo cũng như của loại N36 một tốc độ này. Nhìn tổng quan thì BKMX N36 điều tốc trông khá cứng cáp và hoành tráng, với toàn bộ phần thân vỏ inox đều bằng inox 304 hết. Mình tạm thời để cái nắp này ra đây nhé. Đặt phía trên một nồi ba đáy có đường kính là 36 cm, cao 24 cm, dung tích áng chừng 19,5 lít, bằng inox 430 của thương hiệu, ở đây là thương hiệu Fiberstar các bạn nhé. Đấy thì toàn bộ các sản phẩm của BKMX thì đều làm từ nồi Fiberstar cả. Đây là một thương hiệu nồi rất nổi tiếng, và vì bằng nồi từ nên là BKMX có thể sử dụng được với tất cả các loại bếp các bạn nhé. Ngoài các logo hình rùa để giúp khách hàng dễ dàng nhận diện thương hiệu, bố trí ở trên thân này, ở trên nắp này, thì BKMX N36 còn có các lỗ thoát khí được bố trí cân xứng và khá hợp lý, giúp tản nhiệt của động cơ mà vẫn giữ nguyên được vẻ thẩm mỹ của sản phẩm. Để ý kỹ sẽ thấy phần thân ở phiên bản điều tốc này cao hơn khá nhiều so với phiên bản một tốc độ. Các bạn có thể quan sát thấy ở trên màn hình. Nguyên nhân là do các kỹ sư của rùa Searching Shop đã đặt toàn bộ cụm hộp điều tốc vào phía bên trong của thân, chỉ để mặt điều khiển lộ ra ngoài như thế này. Mục đích là để bảo vệ cụm hộp điều tốc này khỏi những va đập ngoài ý muốn. Mặc dù vậy, cũng có một số khách hàng góp ý là làm như vậy thì thân động cơ hơi cao, có thể gây bướm bíu. Cá nhân mình thì thấy ổn. Các bạn nghĩ gì thì comment ở phía dưới nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng xem phần quay sách nào. Quay sách của các dòng BKMX thì đều là ở dạng gập, có thể nhấc lên nhấc xuống dễ dàng như thế này các bạn nhé. Tất cả đều ở dạng gập. Rồi, ok. Cảm giác cầm thì khá dễ chịu, và chắc chắn thì được làm bằng inox 304 dày 3 ly. Quai và nắp thì đều ở dạng dài, liên kết với thân bằng bu lông inox nên có thể tháo ra lắp vào dễ dàng nếu chẳng may xảy ra vấn đề gì đó cần phải sửa chữa thay thế chẳng hạn. Ngoài ra trên thân BKMX N36 cũng có bố trí một ổ cắm điện loại đút ra rút vào khá tiện lợi, kèm một thông báo của nhà sản xuất về các đề phòng cháy nổ, tăng an toàn trong quá trình sử dụng. Động cơ của các dòng BKMX thì đều có xuất xứ Nhật Bản. Động cơ ôm rong nên rất bền, kiểu nồi đồng cối đá, chạy mát máy thì thôi. Nghe rùa Funny kể thì có rất nhiều khách hàng mua từ những phiên bản đầu tiên, tức là cách đây đã gần 5 năm rồi, nhưng hiện máy vẫn đang sử dụng rất tốt. Thế để các bạn biết là sản phẩm của rùa Searching Shop tốt đến mức nào. Mỗi cỡ nồi thì lại có động cơ với công suất riêng phù hợp với tải trọng thiết kế. BKMX N36 này tải trọng tối đa là 2,5 kg đậu khô. Còn thành phẩm thì cũng tùy, nếu mà các bạn làm nhân nó hơi ướt một chút thì chắc là sẽ được nhiều hơn, còn mà bạn nào mà
làm nhân khô thì khi hơi nước bay đi thì sẽ chắc là được ít hơn. Cái này để các bạn mua bánh về. Tiếp theo thì động cơ và phần thân được liên kết với giá đỡ cũng bằng inox 304 thông qua các bu lông xiết. Đây các bạn có thể thấy các bu lông xiết trên màn hình. So sánh với một số sản phẩm khác tương tự trên thị trường và các phiên bản Becamic trước đây, mình có thể nói rằng giá đỡ của phiên bản Becamic 2020 này là chắc chắn và tối ưu nhất. Với kiểu giá đỡ này thì diện tích thoát hơi nước lớn sẽ rút ngắn được thời gian thành phẩm. Máy chạy ổn định, rung lắc rất ít do cả kết cấu được liên kết với nồi bằng 4 khóa nhanh chắc chắn mà tiện lợi. Đây là khóa nhanh này các bạn này. Ngoài ra như các bạn thấy ở đây, mặt đích kín dày dặn bằng inox 304 dày 3 ly đã che phủ gần như toàn bộ phần phía dưới của động cơ và thân trên, chỉ để chừa một lỗ phù hợp cho trục động cơ chĩa xuống. Thiết kế này rất ổn vì như các bạn biết đấy, quá trình sử dụng khi nguyên liệu dạng lọc được gia nhiệt, nếu không có mặt đích này ngăn cản, nguyên liệu sẽ sôi và bắn lên phía trên, dính vào cả động cơ, gây mất vệ sinh và an toàn sử dụng. Đến đây coi như xong các chi tiết ở phía trên. Chúng ta cùng tạm nghỉ chút nhé, trước khi mình chuyển sang review kỹ hơn về phần tính năng sử dụng. Ok, như các bạn thấy trên màn hình, đây là tay khuấy 2-in-1 201 của nồi chiên nhân Becamic. 201 nghĩa là thế nào? Dễ hiểu, đó là chỉ với một tay khuấy các bạn có thể làm được hai công việc chính, đó là xên nhân và rang hạt. Sau nhiều lần thử nghiệm với tiêu chí khách hàng là người thân, các kỹ sư của rùa Searching Shop đã tối ưu và gộp chung hai chức năng là xên nhân và rang hạt vào chỉ trong một tay khuấy có thiết kế đặc biệt như thế này. Đó, thiết kế đặc biệt nhưng cũng khá đẹp mắt phải không nào? Tay khuấy nghiêng như này thì sẽ tạo chiều xoáy cho bột, và khi mà bột được cuộn xoáy như vậy thì sẽ làm cho nhân thành phẩm được đảo đều, nhuyễn và rất là ngon phải không? Vét đáy và thanh thì đều được làm bằng đấy, đáy này và vét thanh thì đều được làm bằng nhựa Teflon, là một loại vật liệu rất là an toàn được sử dụng thường xuyên trong lĩnh vực y tế và thực phẩm. Này review máy kỹ như thế này, có thể các đối thủ của rùa Searching Shop sẽ copy theo cũng nên, nhưng mà thôi chả sao, dù gì thì cũng tốt mà. Vì suy cho cùng việc tạo ra máy móc là để giúp ích cho con người và rùa Searching thì bằng cách này hay cách khác, nếu mà mang lại lợi ích cho các bạn thì cũng cảm thấy vui lắm rồi. Tất nhiên nếu các bạn sử dụng sản phẩm của chúng mình thì càng tốt hơn phải không? Ok, tiếp nha. Bây giờ thì mình sẽ nói sơ qua một chút về các cái cách thức cho nguyên liệu vào trong nồi đối với từng tính năng của máy. Mình sẽ chỉ nói sơ qua thôi, còn hôm nào mình sẽ làm một clip cụ thể hơn nói về phần này. Đầu tiên thì là với xên nhân thì là nguyên liệu dạng lọc, nên là các bạn đổ nguyên liệu vào trước rồi hãng cắm máy. Khi cắm máy vào xong thì các bạn nhớ đặt máy theo đúng vị trí rồi khóa cả 4 tay khóa lại cho chắc chắn nhé. Đối với rang hạt thì các bạn lắp máy vào trước, sau đó hãng cho hạt vào. Ngoài ra thì rùa Searching Shop cũng chế tạo thêm một tay khuấy khác dùng vào một mục đích khác, mục đích mà rất nhiều các bạn hay sử dụng, đó chính là đánh bông ruốc và xào khô dừa sợi khi làm nhân sữa dừa hoặc là làm nhân thập cẩm. Thì cái tay đánh chuốc này cũng bằng inox 304 các bạn nhé. Thực ra thì như các bạn biết đấy, sản phẩm nồi sên đa dụng Becamic này trong suốt gần 5 năm qua thì chúng mình gần như không marketing gì cả, thế mà vẫn bán được máy đều hết mùa trung thu này đến mùa trung thu khác, bán quanh năm ngày tháng. Thì chỉ có thể do một lý do mà thôi, đó chính là chất lượng sản phẩm tốt. Và hình thức marketing của rùa thì những năm vừa rồi thì cơ bản là truyền miệng, người thật việc thật, nghĩa là bạn này dùng tốt và giới thiệu cho bạn khác. Thế nên là
lời cuối cùng thì mình chỉ khuyên các bạn với một cái máy giá tiền triệu như thế này lại gắn với công việc làm ăn kinh doanh là cần câu cơm của chính các bạn thì nên lựa chọn cẩn thận, tránh để tình trạng bỏ dở thì thương mà vương thì tội, mất tiền oan, mất tiền mà vẫn bực cả mình. Đó, mình chỉ có vài lời thế thôi. Cuối cùng chúc các bạn mạnh khỏe, có quyết định sáng suốt trong việc lựa chọn sản phẩm và ngày càng thành công hơn với công việc mà các bạn đang lựa chọn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.